hé lộ 3 trang bị công nghệ cao mạnh nhất meta. Trong mùa 14 đấu trường chân lý, công nghệ cao là một tộc hệ khá đột biến, bởi mỗi trận đấu đều sẽ có những trang bị công nghệ cao khác nhau. Vậy nên mới đây các game thủ tại Nhật Bản đã thống kê số liệu dành cho các trang bị đặc biệt này từ bậc xếp hạng bạch kim trở lên. Trong đó, combo 3 trang bị tier S của công nghệ cao bao gồm tụ điện bất ổn, máy ổn định xung nhịp và khung gầm tha hóa. Đây là 3 trang bị lần lượt dành cho Jerry, Jin và tướng đỡ đòn như Sejuani, Zek hoặc Mordekaiser. Với combo trang bị này, vị trí trung bình của người chơi là 3,74. Một combo 3 trang bị khác có thể thay thế khung gầm tha hóa bằng lồng đèn phản lực và có vị trí trung bình là 3,88. Đây cũng là trang bị tier S của công nghệ cao. Còn ở tier A, những trang bị có thể kể đến bao gồm máy ổn định xung nhịp tụ điện bất ổn, khung gầm tha hoa lồng đèn phản lực và nanh vuốt phấn khích. Những trang bị này có vị trí trung bình từ 3,93 đến 4,09. Qua danh sách này, người chơi có thể dễ dàng chốt bài công nghệ cao khi có những trang bị phù hợp trong trận đấu.